Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Đang chơi game với bạn nối khố qua mic. Cậu ấy giữa chừng đi vệ sinh, không cẩn thận bật camera màn hình lên. Thế là tôi nhìn thấy nữ bạn cùng phòng xinh đẹp của cậu ấy. Tiếng bên tôi quá to, khiến cô gái đó phát hiện ra tôi. Cô ấy đi tới, tắt camera ngay lập tức. Chỉ để lại một câu nhẹ như gió, thích nhìn à. Xem ra phòng 17114 cho cậu nhìn đã mắt rồi. Tôi gửi cho Ngụy Vũ mấy tin WeChat liền. Tôi nói chúng ta quen nhau 17 năm rồi. Tôi chưa từng nhờ cậu chuyện gì đúng không? Lần này chỉ một lần thôi. Chỉ một lần này, giúp tôi đi. Chuyển WeChat của nữ bạn cùng phòng cho tôi với. Cậu ấy trả lời liền, không phải chứ. Sao cậu biết tớ đổi bạn cùng phòng mới rồi? Vừa nãy camera của cậu. Chưa tắt vài giây sau cậu ấy gửi tôi một danh thiếp. Kèm theo một câu, lau nước miếng đi. Theo đuổi người ta thì đừng nói là quen tôi. Gái xinh đúng là gái xinh. Đến cả ảnh đại diện cũng đẹp mê mẩn, tôi mặc kệ. Màu đen tuyền vẫn cứ đẹp. Tôi ôm điện thoại, lật qua lật lại nghiên cứu danh thiếp của cô ấy. Cuối cùng thì tên chỉ là một dấu chấm. Ảnh đại diện màu đen tuyền. Đến cả dòng trạng thái cũng không có. Lời mời kết bạn của tôi cũng không được chấp nhận. Tôi tiếp tục gõ vào khung chat. Tôi nhắn cho bạn nối khố. Bạn cùng phòng cậu không đồng ý kết bạn với tôi, hu hu hu. Cậu ấy nói bạn cùng phòng bảo tôi trông chẳng giống người tốt. Lần trước còn nhìn cô ấy nuốt nước bọt. Bảo tôi trả giá đi, trả giá đi. Cuối cùng tôi vẫn kết bạn được với cô ấy. Vì tôi đưa cho bạn nối khố 20 tệ để đút lót. Còn cậu ấy chỉ tốn 5 tệ để thuyết phục cô ấy đồng ý. Tôi quên mất tên trung gian kiếm lời 15 tệ rồi. Nói chung tuy quá trình hơi gian nan, nhưng kết quả thật đáng ăn mừng. Từ bạn nối khố tôi biết được cô ấy tên là Chu Nhất Nặc. Năm 2000 khoa học máy tính. Năm nay vừa chuyển từ Cốc Sơn về ký túc xá. Tôi gửi cho cô ấy một sticker gấu xám siêu đáng yêu. Cô ấy không trả lời, mãi không trả lời. Tôi chờ đến tận lúc mặt trời lặn cũng không thấy hồi âm. Thế là tôi đành vắt óc nghĩ ra chủ đề để bắt chuyện. Chào bạn. Tôi là bạn của cậu ấy. Tôi tên là Tô Thiếu Bạch. Tôi học ở trường ngay cạnh các bạn thôi. Tôi còn giới thiệu đây là mèo mun nhà tôi. Nó tên là Đại Tráng. Vì nó mập quá nên mới gọi là Đại Tráng. Tôi cắn móng tay, hơn 20 phút trôi qua. Mỹ nhân vẫn không có động tĩnh gì, tôi bắt đầu thấy bực. Lỡ tay bấm nhầm vào gọi thoại. Không ngờ cô ấy bắt máy ngay, làm gì? Giọng rất rõ ràng, sạch sẽ. Cô ấy có chút không kiên nhẫn, tôi hoảng hốt nói nhầm tay. Muốn khóc mà không khóc được. Tôi cũng đâu muốn mới bắt đầu đã bị tiễn đi sớm thế này. Cô ấy khẽ cười lạnh, rảnh rỗi vậy à? Sao không nghĩ xem bạn cậu? Trong nhóm còn bao nhiêu bài tập? Ủa sao cô ấy xem được nhật ký bạn bè của tôi? Tôi toàn đăng mấy ông hài hài trong đó cơ mà, ha ha ha, chết rồi, lão Tô ơi sao? Cậu lại đến trường tôi vậy? Bạn nối khố chống cằm hỏi mà rõ ràng biết rồi. Tôi bảo cậu ta bớt nói nhảm. Nói xem Chu Nhất Nặc học lớp nào. Cậu ta nhướng mày không trả lời. Tôi cầm sách lên định dọa. Bỗng thấy sau lưng hình như có ai đó đang đứng. Lần đầu tiên tôi gặp Chu Nhất Nặc ngoài đời. Ngũ quan sắc sảo, lạnh lùng. Môi đỏ răng trắng. Gương mặt trắng trẻo phát sáng. Tóc dài óng mượt rực rỡ. Chỉ là khi nhìn người, vẫn mang theo chút vẻ không kiên nhẫn như thói quen. Cô ấy chưa từng thấy mặt tôi. Chắc cũng không nhận ra tôi. Tránh ra, giọng trầm và nhẹ. Tôi cố tình tránh ra. Nhưng chỉ né một chút. Vì lớp học ở dãy cũ. Chỗ ngồi đều là bàn ghế đơn. Nếu cô ấy muốn đi vào thì phải lướt sát tôi. Cô ấy đứng đó nhìn tôi. Tiến thêm chút nữa là được mà. Ai ra, hình như không đi tiếp được rồi. Thật ra phía trước tôi còn trống kha khá. Nhưng cô ấy khẽ nhướng mày. Đặt một quyển sách lên đầu tôi. Che vừa khít, chắn cả tầm mắt tôi. Tô Thiếu Bạch, cậu béo đến mức nào vậy? Mà tí chỗ đó cũng không chừa ra được. Sao cô ấy lại nhận ra tôi chứ? Cái cô bạn nối khố Ngụy Vũ khốn nạn kia. Đã sớm đưa ảnh tôi cho Chu Nhất Nặc xem rồi sao? Giờ đang cười bò trên bàn không dậy nổi. Tôi chống cằm, cạn lời. Nhưng may là Chu Nhất Nặc không đi qua được. Cô ấy kéo ghế ngồi xuống cạnh tôi luôn. Cảm giác cái ghế trong dãy nhà cũ này không đủ rộng cho đôi chân dài của cô ấy. Cô ấy cứ nhìn tôi chằm chằm. Lấy bút chọc nhẹ vào trán tôi. Vừa nãy còn gan lắm, giờ sao lại ngại rồi. Cô ấy bảo gì tôi lại cố tình không làm. Thế là khuôn mặt xinh đẹp ấy cứ dí sát trước mặt tôi không chịu buông. Tôi đẹp thế này, cậu cứ phải nhìn mãi à? Cô ấy càng tới gần, tôi lại càng muốn lùi. Cô ấy nhướng mày tỏ vẻ hài lòng, rồi mới chịu lùi ra. Giáo sư dạy triết, Mác Lênin của họ, là một người thầy lớn tuổi.
Lên lớp có tác dụng như thuốc ngủ. Tôi thấy bạn nối khố đã mở laptop, làm bài của mình. Nhìn sang Chu Nhất Nặc bên cạnh. Chà, đúng là đang chăm chú nghe giảng thật. Tôi mượn bạn nối khố một tờ giấy, vẽ một cái đầu heo rồi lén chuyển cho cô ấy. Cô ấy cúi đầu nhìn vài giây, viết 2 chữ rồi đẩy lại cho tôi, nhàm chán. Sao cậu lại ở đây? Người bên cạnh nhìn tôi đầy phản bội. Tôi đến ăn cơm mà. Ăn thì ăn, còn bắt tôi quẹt thẻ cho cậu. Tôi cảm giác cô ấy sắp bị tôi làm cho nghẹn rồi. Tại đây là căn tin trường các cậu mà. Chu Nhất Nặc à, làm con gái đừng có keo kiệt vậy chứ. Tôi vỗ vai cô ấy, kéo cô ấy đến chỗ ngồi cạnh cửa sổ. Chu Nhất Nặc mặt lạnh như tiền. Tôi có cảm giác nếu không phải hết chỗ, cô ấy đã quay đầu bỏ đi rồi. Chu Nhất Nặc, mai tôi rủ cậu đi chơi nhé. Mai tôi phải đi cắt cụt chì. Đến cả lúc ăn cơm cô ấy cũng đẹp mê hồn. Từng chút một, đang nhẹ nhàng gỡ xương cá. Cô ấy định dùng một câu để chặn họng tôi. Tôi nghiến răng. Không cam lòng nói, tôi có thể đẩy xe lăn cho cậu mà. Người đối diện cuối cùng cũng ngẩng đầu nhìn tôi. Đôi mắt đen sâu thẳm như mực. Không thể nhìn ra chút cảm xúc nào. Tôi thề là từ trước đến nay chưa từng theo đuổi ai. Tôi nghĩ Chu Nhất Nặc có lẽ là người đầu tiên, cũng là người cuối cùng. Theo đuổi cô ấy thật sự quá khó. Cô ấy chẳng động lòng chút nào. Mềm không ăn, cứng không chịu. Mặt lạnh như băng, lơ tôi hoàn toàn. Tôi lấy đủ mọi cách lấy lòng 365 độ. Thậm chí còn luyện được kỹ năng bị cô ấy coi như không khí. Tôi ngày càng lui tới trường cô ấy nhiều hơn. Đến mức mấy bạn học cùng lớp Triết, Mác Lênin kia, ít nhiều đều thấy tôi quen mắt. Tôi còn nghe nói họ lén mở cả sòng cá cược. Xem tôi có theo đuổi được Chu Nhất Nặc không. Người nghĩ tôi có thể cưa đổ được. Tỷ lệ cược thấp đến bất ngờ. Nhưng bạn nối khố của tôi thì khác. Luôn tận tâm tận lực tạo cơ hội cho chúng tôi. Tôi tưởng cậu ấy đã thức tỉnh lương tâm muốn giúp chúng tôi. Không ngờ là cậu ấy cược 300 tệ vào tôi. Làm ơn đó, cậu nhất định phải đến được với nhau nha. Hai người mà đến với nhau rồi. Tiền ăn cả học kỳ này của tớ cũng có rồi. Tôi cũng muốn theo đuổi cô ấy thành công. Nhưng bây giờ người ta còn chẳng buồn để ý tôi. Tan học là cô ấy đi thẳng luôn. Tôi vội vàng thu dọn đồ đạc, chạy theo sau. Chu Nhất Nặc, cậu trưa nay ăn gì thế? Chu Nhất Nặc, tiền cơm hôm qua cậu dùng thẻ trường mình trả sao không lấy lại? Chu Nhất Nặc, cậu đang chuẩn bị cho phần thi đi bộ của đại hội thể thao trường à? Cô ấy có chuẩn bị hay không tôi không biết. Nhưng tôi thì có thể khỏi cần chuẩn bị luôn. Vì mãi lo theo đuổi cô ấy, mà không chú ý đến bậc thềm. Bước hụt một cái, đầu gối trần đập thẳng xuống đất. Da bị mài ngay tức thì. Cảm giác rát bỏng từ sỏi đá. Chớp mắt đã kéo căng toàn bộ dây thần kinh, khiến tôi giật mình đau nhói. Tôi cúi xuống nhìn. Đầu gối tôi bị chảy một mảng da rất lớn. Máu đang bắt đầu rỉ ra. Tôi tưởng cậu ấy sẽ cứ thế mà đi mất. Ngẩng đầu lên thì thấy cậu ấy đứng trước mặt, im lặng. Mũi tôi cay xè, khóe mắt cũng nóng ran. Không phải tôi diễn giỏi đâu, mà là thật sự đau quá. Cộng thêm, nhìn thấy cậu ấy hoàn toàn không định giúp đỡ. Có vẻ việc tôi khóc lóc khiến cậu ấy thấy phiền. Cậu ấy đưa tay ra trước mặt tôi. Tôi nắm lấy tay cậu ấy, dồn sức đứng dậy. Nhưng cơn đau từ đầu gối khiến tôi suýt ngồi phịch xuống lại. Cuối cùng cũng đứng vững được. Một nửa trọng lượng cơ thể tôi đều dồn lên người cậu ấy. Cậu ấy thở dài. Chu Nhất Nặc, làm phiền cậu rồi. Là tại tôi không nhìn đường. Xin lỗi nha. Chưa nói hết câu thì trời đất đã đảo lộn. Cậu ấy kéo lấy tay tôi, dùng chút lực, kéo tôi tựa lên vai mình. Cứ thế dìu tôi đi. Tôi với cậu ấy gần đến mức im lặng đi. Dẫn cậu đến phòng y tế. Giọng cậu ấy không hề giống đang an ủi tôi, mà là kiểu, tốt nhất là cậu đừng gây rắc rối nữa. Cậu ấy dìu tôi thế này sẽ khiến mấy bạn học trên đường ngoái nhìn mất. Miệng tôi im lặng, nhưng tay lại vòng qua, ôm lấy cổ trắng trẻo của cậu ấy. Còn ôm chặt hơn nữa. Ê ê, không chơi lợi dụng nha. Tôi nghiêng đầu nhìn sang. Đường viền hàm dưới của cậu ấy còn sắc nét hơn cả định hướng cuộc đời tôi. Cái gì mà lợi dụng? Cậu ấy cũng nghiêng đầu lại, nheo mắt nhìn tôi. Cậu ôm tôi thế này, người ta tưởng tôi là bạn trai tôi đấy. Cậu tin không, tôi sẽ thả cậu xuống ngay bây giờ. Thấy cậu ấy đúng là có ý định bỏ tôi xuống thật. Tôi vội vàng ôm chặt cổ cậu ấy hơn. Lập tức nghe thấy cậu ấy cười khẽ một tiếng đầy hài lòng. Lúc chúng tôi đến thì thật chẳng đúng lúc chút nào. Phòng y tế lại không có ai. Hai đứa tôi cứ tròn mắt nhìn nhau suốt gần 5 phút. Cậu ấy thở dài như thể chấp nhận số phận. Có lẽ để tiện hơn, thuốc đỏ và tăm bông được để ở chỗ dễ thấy. Tìm cũng không khó.
Tôi ngồi trên giường bệnh, cúi đầu nhìn người đang ngồi xổm trước mặt. Vết thương ở đầu gối. Tôi kéo ống quần lên một chút. Có đau không? Thuốc đỏ không đau đâu. Cậu nhẹ tay thôi nha. Tôi nói rồi mà. Thuốc đỏ không đau đâu. Đồ lừa đảo, vì có bụi bẩn trong vết thương nên cậu ấy phải dùng tăm bông trà thật sâu vào trong. Tôi nghiến răng chịu đựng, hình như còn hơi run lên. Cậu ấy ngẩng đầu nhìn tôi, đừng rơi giọt lệ nha. Cậu ấy vừa nói vậy, tôi lập tức không nhịn được. Tôi thấy cậu ấy hít sâu một hơi, hình như để điều chỉnh cảm xúc. Tay cũng dịu dàng hơn nhiều. Tôi biết vết thương này của tôi cũng khá to. Bôi thuốc đỏ vào nhìn còn ghê hơn. Lại để trần thế này trông cũng xấu xí nữa. Cậu ấy liếc tôi một cái, hình như đoán được tôi đang nghĩ gì. Đừng mặc quần dài gì hết. Phải để vết thương khô ráo. Ít nhất hôm nay đừng tắm nhé hả? Cái gì cơ? Vậy tôi có thể yêu cầu cậu chịu trách nhiệm với tôi không? Tôi chỉ buột miệng nói thôi. Nói chuyện với cậu ấy quen rồi. Mấy lời kiểu này nói ra chẳng cần nghĩ. Tôi chắc chắn cậu ấy sẽ từ chối. Không ngờ lại thấy cậu ấy im lặng một lúc. Trước khi vết thương cậu lành, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Được chưa? Tôi mở to mắt. Chu Nhất Nặc, cậu chắc chắn đang thầm thích tôi. Cậu đang chơi trò muốn bắt thì phải buông đúng không? Thật ra là cậu thích tôi muốn chết luôn ấy nhỉ? Sao vừa nói xong đã quay lưng bỏ đi rồi? Sự thật chứng minh con người không nên làm quá. Chịu trách nhiệm cái gì chứ? Giờ đến gặp tôi cậu ấy cũng không buồn gặp. Tôi có phải là Gamora không? Trong lúc tôi tuyệt vọng nhất, lúc chẳng còn đường lui, lúc tự cô lập mình nhất, chính là bạn nối khố của tôi, Vị Ngữ đã đứng ra. Cậu không thể là Gamora được. Cậu ấy điên cuồng cắn vào vai tôi. 300 tệ của tôi đấy. Vị Ngữ nói tuy giờ Chu Nhất Nặc vẫn nửa chừng block tôi, nhưng cậu ấy nhất định sẽ giúp tôi hết sức. Thế là chúng tôi lén lút nằm rạp ngoài cửa sổ phòng thí nghiệm. Thấy chưa, cái anh chàng kia cứ hỏi Chu Nhất Nặc suốt mấy hôm nay. Bên trong phòng thí nghiệm, lúc đó chỉ còn mình Chu Nhất Nặc đang dọn tài liệu giáo viên yêu cầu. Anh chàng kia nhìn cũng tạm được, còn khá trẻ. Ngại ngùng bước thêm vài bước về phía cậu ấy. Chắc là đang hỏi bài thật rồi. Tôi đứng xa quá nên nghe không rõ. Nhưng mặt Chu Nhất Nặc thì rõ ràng ghi mấy chữ. Đừng làm phiền tôi lên luôn rồi. Sao cậu ấy đối với mấy bạn nam khác còn tệ hơn với tôi vậy? Vì thế tôi thấy mình vẫn còn cơ hội. Vị Ngữ vỗ vai tôi. Tôi ra hiệu, tôi ra trận đây. Lấy khí thế xông thẳng vào phòng thí nghiệm. Kết quả là ngay giây đầu tiên Chu Nhất Nặc nhìn thấy tôi, biểu cảm hơi lạ lẫm khựng lại một chút, rồi quay sang mỉm cười với chàng trai kia. Nụ cười đó thật sự rạng rỡ. Dù biết là hơi gượng gạo, nhưng khuôn mặt cậu ấy thật sự đẹp quá mức. Mới nãy còn đầy vẻ bực dọc, giờ lại kiên nhẫn giảng bài cho người ta. Hoàn toàn coi tôi như không tồn tại. Cậu ấy chắc chắn đang chơi chiêu. Và tôi nằm bò ra ghế, nghe trọn từ đầu đến cuối. Chu Nhất Nặc giảng xong còn đá nhẹ chân cậu kia. Tôi có cảm giác cậu ta còn định rủ Chu Nhất Nặc đi ăn cơm. Nhưng vì tôi có mặt nên không dám mở lời. Thấy chưa, mặt dày đôi khi lại có ích. Đến lúc hai người họ chào tạm biệt nhau, tôi vẫn chống cằm nhìn cậu ấy. Thở dài một hơi, tôi đẹp thế cơ mà. Đúng rồi, lần này, tôi thật sự nhìn thấy ánh sáng trong mắt cậu ấy. Bởi vì tôi thích cậu. Có lẽ những ngày qua, tôi đã thổ lộ với cậu ấy không biết bao nhiêu lần. Và mỗi lần, hình như mấy ngày gần đây, tôi đã thổ lộ với cậu ấy không biết bao nhiêu lần. Lần nào, cậu ấy cũng chỉ bảo tôi nhảm nhí, hoặc im lặng. Rõ ràng tôi vốn không phải kiểu người kiên nhẫn. Nhưng đến chỗ cậu ấy lại càng bị đả kích càng kiên cường. Cậu ấy cúi đầu sắp xếp xong đống tài liệu. Lúc tôi tưởng như mọi khi cậu ấy sẽ lờ tôi đi, thì cậu ấy lại lên tiếng. Vết thương ở đầu gối cậu sao rồi? Cũng ổn rồi. Tôi thay quần khác, không cọ vào chỗ đau nữa. Thế là được rồi nhé. Bác sĩ Chu Nhất Nặc yêu dấu. Tôi toe toét cười, vén ống quần cho cậu ấy xem. Thật ra bắt đầu đóng vảy rồi, nhìn càng thảm hơn. Tôi vốn không định cho cậu ấy xem kỹ đâu. Vậy mà cậu ấy lại ngồi xổm xuống trước mặt tôi. Khoảng cách hơi gần, nên hơi thở phả vào da tôi, khiến tôi hơi ngứa. Nghe như cậu ấy khẽ một tiếng hài lòng. Không đợi tôi phản ứng gì hay trêu lại, cậu ấy đã sải chân dài bước ra cửa. Người này đúng là đến cả quan tâm người khác cũng gượng gạo thế cơ à. Mời tôi ăn cơm đi, Chu Nhất Nặc. Muốn mời ăn thì được, nhưng đừng ăn đồ cay nóng. Tôi lập tức nín luôn. Hôm nay đúng là mặt trời mọc từ đằng Tây rồi. Không chỉ xem vết thương cho tôi mà còn quan tâm cả việc ăn uống. Cô gái nhỏ ngẩng mày đầy tự tin. Sao thế Chu Nhất Nặc? Hôm nay cậu trông có vẻ đẹp hơn mọi ngày một chút đó. Quả nhiên, đến cuối cùng thứ cậu ấy cho tôi chỉ là 2 tiếng thần tượng.
Gần trường, có một khu phố ẩm thực nhỏ, buổi tối người qua lại tấp nập. Vì nguyên tắc ăn thanh đạm, chúng tôi chọn một tiệm cháo nồi đất. Tôi nhìn chằm chằm bát cháo trước mặt cậu ấy. Cậu ấy nheo mắt, muốn làm gì đấy. Tôi muốn nếm thử cháo của cậu mà, Chu Nhất Nặc. Tôi nháy mắt với cậu ấy. Cậu ấy thở dài. Lúc định múc cho tôi một bát, thì thìa của tôi đã nhanh hơn, thọc thẳng vào nồi cháo của cậu ấy. Múc đầy một muỗng. Rồi còn nhìn cậu ấy cười đắc ý. Ánh đèn vàng dịu đổ xuống từ trần. Cậu ấy nhìn tôi đến sững người. Khóe môi khẽ cong lên. Bộ dạng như người đầu óc trống rỗng. Người đầu óc rỗng tuếch. Chắc cũng sống vô tư giống như cậu. Vui vẻ. Được thôi, tôi cũng chẳng biết có nên gọi đây là hẹn hò không. Chỉ biết là lúc tối về ký túc xá, cả người tôi cứ lâng lâng. Vừa ngã lên giường, chợt phát hiện ra. Chu Nhất Nặc, người chẳng bao giờ đăng gì, lại vừa đăng một dòng trạng thái. Chỉ có một tấm ảnh. Người trong ảnh là tôi. Hình như là lúc vừa ăn xong đang về. Bên đường có một con chó bẩn thỉu cứ bám theo tôi. Tôi ngồi xuống dạy nó bắt tay. Cậu ấy đứng cạnh, chụp lại cảnh tượng đó. Chú thích, ngốc nghếch ngốc cái gì mà ngốc. Còn nữa, ai cho cậu chụp lén tôi hả? Tôi nhắn WeChat cho cậu ấy. Cậu ấy trả lời gần như ngay lập tức. Tôi nói con chó ngốc, đâu có nói cậu hay là cậu ngầm thừa nhận rồi. Câu cuối đó cậu ấy gửi bằng tin nhắn thoại. Xen lẫn tiếng điện tử. Nhưng đuôi câu lại mang theo tiếng cười khiến con tim thiếu nữ rung động. Tôi ôm mặt của mình. Tim đập loạn hết cả lên. Tôi thật không ngờ. Dòng trạng thái đó của Chu Nhất Nặc lại hot đến thế. Lý do là có người bên trường cậu ấy đến trường tôi. Lan truyền khắp nơi. Bảo là muốn xem thử. Rốt cuộc ai là người khiến nữ thần cũng phải đăng trạng thái. Sau đó bạn nối khố của tôi hỏi tôi. Tụi cậu thành đôi rồi à? Cậu là bạn cùng phòng với cậu ấy cơ mà. Cậu còn không biết hai đứa tôi có thành hay không à? He he, tôi thấy Chu Nhất Nặc bắt đầu coi bạn cùng phòng như tôi là tình địch rồi đấy. Hiểu không? Không hiểu. Tôi chỉ thấy bạn nối khố sắp bị ám ảnh vì lời ăn tiếng nói mất rồi. Hôm đó, tôi lại theo thường lệ đến trường Chu Nhất Nặc tìm cậu ấy. Nhưng giữa đường lại bị một nhóm con trai chặn lại. Dẫn đầu là một ông anh cao hơn tôi cả cái đầu. Tóc nhuộm vàng chóe, còn sỏ khuyên môi. Mày là Tô Thiếu Bạch đúng không? Ông anh bước lên một bước, nhìn tôi bằng nửa con mắt. Không phải, không phải, tôi vội vàng lắc đầu. Vừa nói vừa rẽ vào con hẻm bên cạnh. Giữa trưa mà con đường này lại khá vắng vẻ. Tôi có linh cảm không lành. Giữa trưa mà con đường này lại khá vắng vẻ. Tôi có linh cảm không lành. Con chối à, tao có ảnh mày đây này. Hắn kéo mũ áo hoodie, túm tôi giật lại. Màn hình điện thoại hắn gần như dí sát mũi tôi. Chính là tấm ảnh Chu Nhất Nặc đăng lên dòng thời gian. Tôi đoán ngay được chuyện gì xảy ra. Thôi được rồi. Tôi biết Chu Nhất Nặc kiểu gì cũng có vài cái đào hoa thối. Nhưng mà cái này thối quá rồi đó. Đám người này. Nhìn là biết loại không học hành đàng hoàng. Mày cười cái gì? Hắn có vẻ muốn tát tôi. Nhưng tôi né được. Rồi hắn chửi tôi mấy câu bậy bạ. Anh cũng thích Chu Nhất Nặc à? Vậy chúng ta thi đấu công bằng đi. Tôi giơ tay lên đầu, cười với hắn. Ai thèm thi đấu công bằng với mày? Mày biết Chu Nhất Nặc là người thế nào không? Nói thẳng cho mày biết này. Chu Nhất Nặc căn bản không cùng thế giới với mày đâu. Tốt nhất là biết điều mà tránh xa ra. Nhưng tôi đâu muốn từ bỏ cậu ấy. Tôi vừa lắc đầu vừa lùi lại. Hơn nữa, ai bảo là tôi không cùng thế giới với mấy người. Hắn rõ ràng bị tôi làm cho bối rối. Phi cười thành tiếng. Nhóc con chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Và lúc đó tôi cuối cùng cũng chạm được vào đống gỗ thừa của công trường gần đó. Tôi xách một khúc gỗ lao thẳng về phía bọn chúng. A đau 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 đau. Cồn y tế sát vào vết thương đau rát. Cảm giác đó đúng là không thể so với thuốc đỏ được. Nên tôi lại bắt đầu nhớ đến Chu Nhất Nặc. Người từng nhẹ nhàng sát trùng cho tôi. Này, sao cậu lại đánh nhau nữa rồi? Không phải cậu hứa là sẽ ngoan ngoãn không gây chuyện nữa sao? Bạn nối khố cúi đầu. Dùng côn sát trùng mấy vết thương trên trán tôi. Tôi thì ôm túi đá chườm vết bầm trên đầu gối. Không còn cách nào khác, người tôi đầy thương tích thế này. Mà đến phòng y tế trường thì thế nào cũng bị nghi đánh nhau. Lúc đó mà đến tai giáo viên chủ nhiệm thì phiền to. Nên đành nhờ bạn nối khố giúp tôi xử lý mấy chỗ không với tới. Dù sao thì, đây cũng đâu phải chuyện tôi gây ra đâu. Chẳng qua là bị dính chuyện tình cảm không đáng của mấy người chơi xấu. Chuyện này đâu phải tôi gây ra. Là bọn họ tự tìm đến tôi đấy chứ. Tôi bĩu môi. Có chút không cam lòng. Lúc đó giá như tôi cầm ống sắt chứ không phải khúc gỗ. Thì còn có thể đánh thêm vài phát nữa. Cậu đúng là đầu óc có vấn đề rồi. Cậu ấy cố tình ấn mạnh miếng bông sát trùng.
Tôi giật nảy người, đau, làm gì thế? Cố làm gì cơ chứ? Cậu nhìn lại mình đi. Mặt mũi chảy chụa cả rồi. Cậu ấy đưa gương cho tôi xem. Quả thật có mấy vết xước rất rõ ràng trên mặt. Chu Nhất Nặc mà ghét cậu thì sao? Dường như cảm thấy chưa đủ kích thích. Cậu ấy còn cố tình buông thêm câu nữa. Ôi, vậy mấy hôm nay tôi khỏi gặp cậu ta là được chứ gì? Tôi bực bội vò đầu, bạn nối khố nhoẻn miệng cười. Biểu cảm đó, tôi quá quen thuộc. Tự nhiên trong lòng dâng lên một linh cảm xấu. Tôi kể chuyện cậu bị đám người đó đánh. Cho Chu Nhất Nặc rồi đó nhé. Cậu ấy đến với vẻ mặt rất tệ. Vừa tới đã mạnh tay nắm lấy cằm tôi. Nhìn một lúc, ai đánh cậu đấy? Giọng đầy xót xa. Nhưng tôi lại đang mỉm cười với cậu ấy. Nhìn thấy ánh mắt cậu ấy dần thay đổi. Cậu ấy nheo mắt nhìn tôi. Bao che cho loại người đó, chẳng có lợi gì cho cậu. Tôi bật cười thành tiếng. Cảm thấy cậu ấy như vậy thật mới mẻ. Chu Nhất Nặc bây giờ thật khác. Làm tôi lại nhớ đến câu mà tên kia nói hôm trước. Chu Nhất Nặc, thời cấp 3 từng là đại tỷ nổi tiếng ở khu đó. Ai gặp cũng phải gọi là đại tỷ. Chu Nhất Nặc, đau quá. Tôi nắm cổ tay cậu ấy, cố làm giọng mình đáng thương hơn. Cậu ấy lập tức buông tay khỏi cằm tôi. Cúi mắt xuống. Ngón cái nhẹ nhàng lướt qua vùng da quanh vết thương. Một lúc sau lại đột nhiên cười khẽ. Sau này đừng đến tìm tôi nữa. Câu nói bất ngờ đó làm tôi sững người. Trợn tròn mắt. Tôi không xứng. Chu Nhất Nặc đã xóa tôi rồi. Tại sao câu nói đột ngột của cậu ấy lại khiến tôi choáng váng như vậy? Tôi trợn to mắt. Tôi không xứng. Chu Nhất Nặc đã xóa tôi rồi. Nghe nói dạo này cậu ấy thường xuyên không về ký túc. Thật là, cái người này. Tôi vất vả lắm mới xin được số rồi gọi cho cậu ấy. Vừa nghe thấy giọng tôi, cậu ấy lập tức chặn số. Tôi vò đầu bực bội. Dạo này thời tiết cũng chẳng tốt đẹp gì. Mưa suốt không dứt. Tôi thấy lòng mình thật khó hiểu. Lại cứ như vừa bị người ta đá vậy, ấm ức vô cớ. Cơ mà vốn dĩ là bị đá thật mà. Tôi tìm đến trường của cậu ấy mấy lần. Cậu ấy cứ nhìn thấy tôi là quay người bỏ đi. Không giống như trước kia. Lần này là cậu ấy thật sự muốn cắt đứt. Hoàn toàn dứt khoát. Bạn bè bắt đầu khuyên tôi đừng theo đuổi nữa. Ngay cả bạn nối khố cũng nói 300 tệ của cậu ấy không quan trọng. Hạnh phúc của tôi mới là điều quan trọng nhất. Tôi cảm thấy chuyện của Chu Nhất Nặc không đơn giản như vậy. Cậu cũng biết mà. Hơn nữa, trước đây cậu ấy từng quen không ít người lạ lùng. Hay là, đổi người khác đi. Không đời nào. Tôi lắc đầu thật mạnh. Bạn thân tôi nhìn tôi thở dài, gãi đầu, cơ mà cũng đúng. Chu Nhất Nặc này, có lẽ trước kia cũng không tốt lành gì. Bạn tôi tỏ vẻ thông suốt. Nhưng cậu thì cũng có tốt đẹp gì đâu. Dù sao cậu cũng chẳng chịu nói cho Chu Nhất Nặc biết. Ai là người đánh cậu? Nguyên nhân thật ra là vì cậu đã đánh cho mấy tên đó phải nhập viện rồi. Đúng không? Hôm đó tôi đến trường Chu Nhất Nặc. Quả thực là để tìm cậu ấy. Nhưng không ngờ lại gặp cậu ấy ở căng tin. Cậu ấy đang đứng trước kệ hàng. Vừa cầm lấy một lon bia thì tôi gọi. Chu Nhất Nặc, tôi cất tiếng chào. Cậu ấy liếc tôi một cái đầy lạnh lùng. Tôi nghe nói uống nhiều bia hại dạ dày đấy. Cảm ơn cậu vì hôm qua đã nhặt giúp tôi thẻ ăn. Dù cậu chỉ để lại trên bàn. Nhưng tôi biết là cậu lo tôi không có cơm ăn. À, có thể giúp tôi lấy một chai nước khoáng không? Tôi với không tới. Đáy chai nhựa gõ nhẹ lên đỉnh đầu tôi. Cuối cùng tôi cũng ngưng làm nũng. Tôi theo cậu ấy đi về phía hàng chờ tính tiền. Giờ ra chơi nên vẫn còn khá đông người. Tôi buồn chán nhìn bóng lưng cậu ấy. Tóc cậu ấy có phải dài hơn một chút rồi không? Nét nghiêng của cậu ấy vẫn khiến người ta rung động như trước. Bỗng có người gọi tôi, anh ơi. Sao anh lại ở đây thế? Là một cô gái ôm một đống đồ. Đeo kính gọng vuông. Tôi cố nhớ lại. Hình như là đàn em trong câu lạc bộ. Trùng hợp ghê, mà cô bé này đến cũng thật đúng lúc. Tôi lập tức sán lại gần cậu ấy. Chớp mắt ra hiệu. Hôm qua đi ăn chung mà sao cậu không tới? Em có lớp vào buổi tối mà, anh ơi. Cậu ấy rõ ràng bị hành động thân mật của tôi làm cho lúng túng không biết xử lý. Mà đúng lúc này, khóe mắt tôi vẫn đang lén quan sát người phụ nữ đang đứng trước mặt. Mặt nghiêng của Chu Nhất Nặc không hề có biểu cảm gì. Xem ra chiêu này của tôi vẫn chưa đủ đô. Không phải vì đi với bạn trai à? Em làm gì có bạn trai, anh ơi. Em xinh thế mà lại không có người yêu sao? Đừng trêu em nữa, anh ơi. Vậy anh nghĩ miệng tôi bất ngờ bị bịt lại. Chu Nhất Nặc giữ nguyên tư thế đó. Kéo tôi sát lại bên cạnh cậu ấy. Tiện thể nói chuyện với nhân viên tính tiền như chẳng có gì. Mang luôn đồ của tôi đi thanh toán. Cậu ấy nắm lấy cổ tay tôi. Lực nắm ban đầu rất mạnh. Sau đó như nhớ ra điều gì đó.
Lập tức nới lỏng, nhưng vẫn nắm chặt tay tôi thấy hình như chọc giận cậu ấy. Còn dễ hơn là theo đuổi cậu ấy. Sự khó chịu và bực bội của cậu ấy thể hiện rõ mồn một trên khuôn mặt. Chu Nhất Nặc, đừng đi, đang mưa mà. Dạo này mưa cứ nói rơi là rơi. Chưa kịp rời khỏi đã bị mưa tạt lên đầu. Cậu ấy vẫn chưa đi. Mà ngay lúc đó, mưa như chút nước ào ào dội xuống đầu. Cậu ấy khẽ bĩu môi. Cậu ấy kéo tôi chạy vào chỗ tấm bảng thông báo gần nhất. May mà mái hiên phía trên bảng có thể che được mưa. Tôi chỉnh lại áo khoác của mình. Gần như ướt hết rồi. Cậu ấy không nhìn tôi, chỉ nghiêng đầu sang chỗ khác. Chu Nhất Nặc, cậu ghen à? Tôi cứ tưởng cậu ấy sẽ chối quanh. Không ngờ lần này cậu ấy thật sự rất dứt khoát. Thế cậu thích tôi không? Cậu ấy từ từ ngẩng đầu nhìn tôi. Ánh mắt đầy nghiêm túc. Thích, trước đây tôi đã mơ vô số lần. Cảnh Chu Nhất Nặc nói thích tôi. Nhưng chưa lần nào tim tôi đập nhanh như lúc này. Cậu làm rối loạn tôi rồi, tôi bị cậu ấy kéo lại. Cậu cứ luôn luôn muốn nói với tôi những điều này phải không? Chúng ta bên nhau đi nhé. Tôi thừa nhận là tôi rất có cảm tình với cậu, Tô Thiếu Bạch. Cậu ấy nắm chặt cổ áo tôi lại. Ánh mắt có chút bất cần. Nhưng cậu có biết tôi từng giao du với những hạng người thế nào không? Họ sẽ không ngừng gây rắc rối cho cậu. Chỉ vì cậu là bạn trai của tôi. Tôi đã cố gắng hết sức để đẩy cậu ra xa. Khóe mắt thiếu nữ vẫn còn đọng những giọt nước. Cậu ấy nhìn tôi đầy tức giận. Như một xoáy nước sâu hun hút. Cậu nghĩ tôi còn chịu đựng được bao lâu nữa? Vậy thì đừng chịu đựng nữa. Tôi gật đầu. Đưa tay ôm lấy gò má cậu ấy. Cậu ấy bất ngờ trước hành động của tôi. Xương hàm cứng rắn dưới lòng bàn tay tôi, rõ ràng rành mạch. Chu Nhất Nặc, trên đời này có quá nhiều chuyện không như ý. Tôi buông tay xuống, lùi lại 2 bước, cố gắng nở một nụ cười. Tôi muốn ở bên cậu. Khi tôi thích cậu, và cậu cũng thích tôi. Tôi không muốn nghĩ nhiều như thế nữa. Nếu hôm nay cậu không cần tôi nữa, tôi sẽ rời đi. Tôi sẽ không quay đầu lại. Vậy nên cậu nhất định phải suy nghĩ kỹ. Biết đâu quay lưng đi là tôi sẽ hẹn hò với đàn em rồi đó. Vì cậu không cần tôi nữa. Cậu ấy như thất thần trong chớp mắt. Giọng nói của cậu ấy lẫn vào tiếng mưa lớn, nhẹ nhàng và ngứa ngáy. Tôi là người rất phiền phức. Thế à, cậu phiền thử tôi xem. Tôi trước đây không phải người tốt. Trùng hợp ghê, tôi cũng vậy. Tôi rất hay chiếm hữu. Tôi sẵn lòng để cậu chiếm hữu tôi. Tôi rất bám người. Cậu bám bao lâu cũng được. Tôi ôm lấy eo cậu ấy, kéo cậu ấy vào lòng mình. Mắt cậu ấy ướt sũng, trong veo. Tôi luôn có cảm giác cậu ấy hơi khác, nhưng không thể nói rõ. Cậu ấy nâng cằm tôi lên, đứng lên hôn tôi rồi thì thầm, hy vọng cậu đừng hối hận. Ban đầu tôi không hiểu cái gọi là bám người là gì. Sau này tôi đã hiểu. Là khi tôi mặc kệ cậu ấy dùng gương mặt thanh tú kia, trừng mắt bất mãn nhìn tôi. Tiết cuối ngày thứ 6 là môn học. Tôi nằm bò trên bàn, ngáp một cái chán trường. Bất ngờ có ai đó xoa nhẹ đầu tôi. Chu Nhất Nặc lại đến tìm tôi rồi. Tại sao tôi lại nói là lại? Vì tuần này, cậu ấy đã đến trường tôi 3-4 lần rồi. Tần suất còn nhiều hơn tôi từng đến tìm cậu ấy. Ghế trong giảng đường bậc thang của chúng tôi chắc chắn làm khổ cặp chân dài của cậu ấy. Cậu ấy nheo mắt khi thấy tôi nhìn mình. Sao không nhìn trai đẹp là tôi? Chu Nhất Nặc, sao cậu lại đẹp trai thế chứ? Cậu ấy bất ngờ lại gần tôi. Gần đến mức tôi có thể đếm được cả lông mi của cậu ấy. Tôi có thể một mình cho cậu ngắm từ từ. Cậu ấy bây giờ sao lại thành ra thế này? Giáo viên dạy triết, Mác Lênin là một cô lớn tuổi. Hôm nay không hiểu sao, có vẻ tâm trạng không tốt. Không chỉ điểm danh cả lớp, mà còn gọi ngẫu nhiên sinh viên trả lời. Chuyện này rất nguy hiểm với Chu Nhất Nặc, người đến học ké. Vì cậu ấy thậm chí còn không mang sách. Nhưng tôi thấy cậu ấy chẳng có vẻ gì là lo lắng. Chống cằm nghịch điện thoại. Rồi thật không may, cậu ấy bị gọi tên. Tôi khều khều cậu ấy. Cậu ấy chậm rãi đứng dậy. Tôi cứ tưởng cậu ấy đang mải làm việc riêng. Chắc chẳng nghe được giáo viên hỏi gì. Nhưng không ngờ cậu ấy lại trả lời đúng. Cậu ấy vẫy tay với tôi. Tôi không hiểu ý cậu ấy là gì. Thấy tôi không phản ứng, cậu ấy dứt khoát đè tôi giữa cậu ấy và bàn. Đọc đáp án từ sách của tôi. Vì có chữ không rõ, cậu ấy phải cúi sát xuống. Gần như thì thầm bên tai tôi đọc câu trả lời. Tim tôi suýt nữa thì nhảy ra ngoài. May mà cậu ấy trả lời đúng. Cô giáo nhanh chóng bảo cậu ấy ngồi xuống. Tôi nhìn nghiêng mặt cậu ấy. Cậu ấy vẫn điềm nhiên như không có gì. Tôi viết một mẩu giấy đưa cho cậu ấy. Cậu cố tình lại gần tôi như thế phải không? Cậu ấy nhướng mày. Không biết đang làm gì trên tờ giấy. Mất khá lâu.
Trả lại thì thấy là một con heo nhỏ cậu ấy vẽ. Nhưng lần đầu tiên tôi gặp cậu ấy, tôi cũng truyền cho cậu ấy hình con heo y như vậy. Cậu ấy ra hiệu bảo tôi nhìn mặt sau. Tôi lật qua. Nét chữ cậu ấy vẫn đẹp như mọi khi. Chú heo hỏi Chu Nhất Nặc, tối nay có thể mời cậu đến nhà ăn cơm không? Tới nhà Chu Nhất Nặc phải đi 7 trạm xe buýt. Vào đúng giờ cao điểm. Trên xe chật ních người. Tôi chẳng cần tự di chuyển. Cũng bị đẩy dính sát vào người cậu ấy. Tôi thuận tay ôm eo cậu ấy. Hồi học cấp 3 tôi cũng đi tuyến xe này về nhà. Cậu ấy bất ngờ thì thầm bên tai tôi như vậy. Hoàng hôn từ từ buông xuống thành phố. Chiếc xe lắc lư. Dễ khiến người ta vô thức nhớ về điều gì đó. Chỉ là ánh mắt cậu ấy không hề vương vấn. Tôi có thể tưởng tượng ra cô gái mang thương tích ấy. Ngồi bên cửa sổ xe. Gió chiều thổi tung mái tóc mái lưa thưa của cậu ấy. Cậu ấy có lẽ luôn chỉ có một mình. Luôn đẩy người khác ra xa trong khoang xe trống trải. Ngước mắt nhìn phong cảnh ngoài cửa. Ngày này qua ngày khác. Nhà của Chu Nhất Nặc là một căn biệt thự nhỏ có sân vườn. Trong nhà không có ai. Cũng chẳng có hơi thở của cuộc sống. Không ít đồ vật đã nhuốm màu năm tháng. Cho thấy căn nhà này cũng đã có tuổi. Tôi ngồi trên sofa. Chu Nhất Nặc lấy một lon bia từ tủ lạnh ra. Đưa cho tôi, uống tạm đi. Tôi nấu cơm, nhà cậu chỉ có bia thôi à? Cậu ấy nhìn tôi nửa ngày. Rồi cười khẽ. Trang trọng thế cơ à? Có cần chuẩn bị sẵn bộ vest cho cậu không? Chu Nhất Nặc nói. Nhà cậu ấy từ lâu đã không còn ai. Căn nhà này là thứ cuối cùng bố mẹ để lại cho cậu ấy. Tôi không cần thương hại. Khi nói câu này, cậu ấy rất bình thản. Và tôi mới biết bố mẹ cậu ấy là cảnh sát. Hy sinh khi làm nhiệm vụ. Cả hai đều là anh hùng. Họ đều nghĩ mình có thể bảo vệ tất cả mọi người. Nhưng lại quên mất bản thân cũng cần được bảo vệ. Cậu ấy ngửa đầu uống một ngụm bia. Tôi và cậu ấy nhìn nhau qua làn hơi nước bốc lên từ nồi lẩu. Chu Nhất Nặc, giá mà cậu gặp tôi sớm hơn. Cậu ấy chớp mắt, mỉm cười với tôi. Không trả lời rõ ràng. Nhưng lại mở thêm một lon bia đưa cho tôi. Tôi nhận lấy. Sau khi cậu ấy trêu tôi, tử lượng chỉ có vậy thôi à? Tối nay tôi nhất định phải uống gục được cậu ấy. Cuối cùng đồ ăn chưa ăn được bao nhiêu. Rượu thì uống không ngừng. Khoan đã Chu Nhất Nặc. Có phải cậu cố tình chuốc rượu tôi không? Tôi chống trán. Gắng gượng nhận ra vấn đề này. Cậu ấy nhướng mày. Nuốt ngụm bia, yết hầu chuyển động. Bia thì có nồng độ cao đến mức nào chứ? Cậu nghĩ nhiều rồi. Vậy à, tôi gật đầu. Tin cậu ấy rồi. Nhưng tầm nhìn bắt đầu lờ mờ hỗn loạn. Tôi đứng không vững. Bị cậu ấy kéo vào lòng. Tôi không muốn cậu thấy con người trước đây của tôi. Cậu ấy thì thầm bên tai tôi. Hơi thở phả vào tai. Ngứa ngáy, rồi cảm giác bị bế bổng lên. Tầm nhìn của tôi rơi xuống đống lon bia lộn xộn trên bàn. Chồng chéo hỗn loạn. Thêm một lon nữa. Tôi giơ tay, liền bị cậu ấy nhẹ nhàng đặt lên ghế sofa. Dưới đầu còn kê thêm một chiếc gối. Cảm giác dễ chịu hơn nhiều. Cậu ấy ngồi xuống bên cạnh tôi. Chóng mặt không? Có đấy. Thật ra nhìn người còn bị bóng đôi nữa kìa. 1+1 bằng mấy? Hai đó, cậu nghĩ tôi ngốc à? Tôi cười tươi, giơ chân định chạm cậu ấy. Lại bị cậu ấy nắm lấy cổ chân. Tô Thiếu Bạch, chị lớn hơn em đấy. Mẹ em có từng nói không? Phải nghe lời người lớn. Thế em có phải nghe lời chị không? Có vẻ là nên thế thật. Đừng bao giờ vì chị mà đi đánh nhau. Cho dù em có đánh thắng đi nữa, nghe chưa? Chị đã đặt em làm liên hệ khẩn cấp rồi. Bất cứ lúc nào em cũng có thể làm phiền chị. Em biết uống rượu, nhưng cũng sẽ có lúc say. Vậy nên dù có uống, cũng đừng để ai chuốc em như chị đã làm. Tôi ngẩn người nhìn cậu ấy. Nghe rõ chưa? Cậu ấy nheo mắt, tôi nhìn chằm chằm vào đôi mắt như có như không của cậu ấy. Trong đó phản chiếu lại khuôn mặt ngốc nghếch của tôi. Tôi bất ngờ ôm chầm lấy cổ cậu ấy. Cậu ấy bị hành động đột ngột của tôi làm cho ngơ ra. Chu Nhất Nặc, hi hi. Trên người cậu thơm thật đấy. Cậu có nghe lời tôi nói không vậy? Cậu ấy thở dài, vỗ nhẹ lên đầu tôi. Còn tôi thì lờ đờ tựa vào tay cậu ấy, bắt đầu buồn ngủ. Này, ngủ rồi à? Giọng cậu ấy ngay bên tai tôi. Nhưng tôi lười mở mắt ra. Được thôi, đồ ngốc này, thật coi tôi là người đàng hoàng à? Âm thanh sột soạt khe khẽ vang lên. Cậu ấy lại bế tôi lên. Bước lên lầu. Thật ra lúc đó tôi đã lơ mơ. Đầu óc cũng đang giằng co hỗn loạn. Trên phim chẳng phải đều diễn như thế sao? Sau khi uống rượu, nam nữ chính gặp đúng cơ hội trời ban. Thiên thời địa lợi nhân hòa. Không biết Chu Nhất Nặc có hành động không? Nhưng cậu ấy chỉ lấy chăn cuốn tôi lại. Cuộn tôi lại như cơm cuộn Hàn Quốc.
Tôi biết là cậu chưa ngủ. Đồ ngốc, sống mũi bị cậu ấy chọc nhẹ một cái. Không biết có phải cậu ấy đang cố khích tôi không? Thôi kệ, tôi tiếp tục giả vờ ngủ. Để chị kể em nghe một chuyện. Giọng cậu ấy vang bên tai tôi. Hôm đó em hỏi chị, có phải thích em đến sống chết không? Việc chị quay người bỏ đi không phải vì chị ghét em, mà vì chị phát hiện ra mình thích em thật rồi. Và chiêu vừa đẩy vừa kéo khiến em luôn bám lấy chị. Nhưng sau này chị sẽ không quay đi nữa. Chị sẽ luôn ở bên cạnh em. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.